Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Lúc đầu không ai quan tâm chuyện này lớn như vậy. Đầu tiên là nhiệt độ cao kéo dài hàng chục ngày, ngay sau đó là hạn hán. Hồ ngừng hoạt động khi mọi người thực sự nhận ra vấn đề nghiêm trọng. Tận thế đã đến. Thông báo khẩn cấp nhiệt độ cao tiếp tục tăng, mỗi nhà có 3 chỗ. Bạn có thể đi chuyến máy bay đầu tiên đến Bắc Cực để trú ẩn trước. Cả nhà chúng tôi ngồi quanh bàn ăn. Bố mẹ tôi nhìn nhau, có vẻ như đã đưa ra một quyết định nào đó. Chỉ vì em trai là con trai, bố mẹ tôi để tôi một mình vì sợ tôi làm loạn. Họ còn bỏ thuốc vào bữa tối. Trong khi tôi ngủ, đưa em trai tôi đi cả đêm. Tôi không buồn, rất vui, bởi vì tôi đã đánh thức hệ thống. Các người thật sự nghĩ là đi Bắc Cực sẽ an toàn sao? 3 ngày trước, nhiệt độ bên ngoài tăng đột ngột, từ dưới 30 độ đến trên 50 độ. Tin tức cho biết nhiệt độ ở khu vực ven biển lên tới hơn 90 độ. Hàng trăm ngàn người đã chết vì nóng, và nhiệt độ cao và sóng nhiệt liên tục đổ về phía Bắc. Không quá 3 ngày là có thể đến. Nhà nước nhanh chóng đưa ra biện pháp ứng phó, vận chuyển mọi người đến Bắc Cực theo từng đợt để trú ẩn. Mỗi nhà 3 người một lần, cho đến khi sóng nhiệt đến. Cả nhà chúng tôi ngồi quanh bàn ăn, bố mẹ nhìn nhau lo lắng. Người dân vùng ven biển trên TV tiếp tục chốt ở nhiệt độ cao hơn 90 độ. Nhiệt độ đi qua không quá 3 giây lập tức đốt cháy. Người tiếp xúc với nhiệt độ cao cũng chỉ là kiên trì 1 phút là bị nóng chốc. Mồ hôi của gia đình tôi cứ nhỏ giọt trên bàn ăn. Em trai nằm trên bàn và rên rỉ. Em trai còn nhỏ. Ngày mai chúng ta đưa em trai đi trước được không? Tôi và em trai tôi đều là con ruột của họ, nhưng họ lại thiên vị em trai tôi. Có lẽ vì tôi là con gái. Tôi hỏi với chút hy vọng cuối cùng. Tại sao tôi và em trai không đi trước? Một trong hai người ở lại. Lời này vừa ra, mẹ tôi im lặng. Nhìn bố tôi. Kính trên nhường dưới, bạn có hiểu lòng hiếu thảo không? Nhìn bố và mẹ con chết vì nóng sao? Bố tôi vừa nói xong, hy vọng cuối cùng của tôi tan vỡ. Có vẻ như họ quyết tâm để tôi một mình. Tôi không nói gì nữa, yên lặng gật đầu, sau đó quay về phòng. Hơn 50 độ thật sự nóng, điều hòa không khí thổi ra đều là gió nóng. Tôi ngã vào góc tường, cầm quạt trong tay không ngừng quạt. Nghe thấy giọng nói của mẹ tôi, chúng ta thật sự giữ nó lại sao? Có cách nào không? Chúng ta chỉ có 3 chỗ. Nghe được lời này trong lòng vẫn không khỏi có chút buồn bã. Dưới sự coi thường, khủng hoảng sinh tử, giới tính là lý do họ bỏ rơi tôi. Buổi tối mẹ tôi gọi tôi ra ngoài ăn cơm. Có thể là tội lỗi, mẹ tôi cứ cho đồ ăn vào bát của tôi. Nhiệt độ quá nóng, các món ăn đều nóng và có chút thay đổi. Tôi không nói gì cả, chỉ lặng lẽ ăn thôi. Ăn, tôi cảm thấy mí mắt ngày càng nặng hơn, cho đến khi trước mắt tối đen không biết qua bao lâu. Một giọng nói vang lên trong đầu. Chế độ nhiệt độ cao, hận thù làm hệ thống thức tỉnh. Tôi mở mắt. Bắt đầu từ chiếc giường đã sớm ướt đẫm mồ hôi. Tôi vừa mơ à? Hệ thống gì? Thức tỉnh gì? Khô từ cổ họng không cho phép tôi suy nghĩ. Tôi lập tức lăn người ra khỏi giường, chạy đến phòng khách lấy một chai nước uống mạnh. Đợi uống xong nước tôi mới phát hiện phòng khách trống rỗng. Chỉ có mấy chai nước trên bàn ăn. Tôi cười khổ lắc đầu. Sao lại thế? Sợ tôi làm phiền họ. Tiếng chuông làm gián đoạn nỗi buồn của tôi. Tôi nghe máy. Châu, bạn thế nào? Bạn đi chưa? Người gọi là bạn cùng bàn của tôi, Tố Uyển, một cô gái dịu dàng và tốt bụng. Tôi đoán bạn cũng bị bỏ lại. Phải, tôi chỉ là con của mẹ kế, vẫn là con gái. Không giữ tôi giữ ai, tôi là con ruột. Không phải cũng bị bỏ lại sao? Vậy chúng ta sẽ làm gì? Nhiệt độ cao sẽ đến đây sau 3 ngày nữa. Không thể ở nhà chờ chết. Bạn vội vàng nạp tất cả nước có thể mang đi. Chúng ta lái xe đi, miễn là đừng để bị sóng nhiệt đuổi kịp. Chúng ta an toàn. Tô Huyền không nói hai lời liền đồng ý. Nửa tiếng nữa, tôi mua một chiếc súp từ tầng hầm với giá không. Lái xe thì đi đón Tô Uyển. Hầu hết mọi người đã đi rồi. Những người còn lại đều là người già, người yếu, người tàn tật và những người bị bỏ rơi như chúng tôi. Chẳng bao lâu nữa tôi đến nhà Tô Uyển. Tôi bấm còi 2 lần. Cô ấy kéo một túi du lịch lớn ra. Bố mẹ cô ấy có lương tâm hơn, để lại cho hắn nhiều nước và thức ăn. Chúng ta sẽ đi như thế nào? Đường về phía Bắc. Tô Uyển mặc một chiếc áo chống nắng trong suốt màu trắng. Tôi cười trêu chọc cô ta, nói chúng ta là chạy trốn, không phải kỳ nghỉ. Bạn mặc trong suốt như vậy muốn quyến rũ em trai sao? Không phải đùa đâu. Áo chống nắng cô ta mặc quá mỏng, không có tác dụng chống nắng tốt. Nhẹ thì bị chảy nắng, hoặc chớt vì mất nước. Mấy giờ rồi, bạn vẫn còn tâm trạng để đùa à? Giọng nói vừa rơi xuống, một giọng nói trong đầu vang lên. Phát hiện 10 giá trị thù hận. Tặng vật chủ 2 cây kem. Lời khuyên ấm áp. Giá trị thù hận đầy đủ 1000 có thể tự làm mát. Tôi đã không mơ đêm qua. Thì ra tôi thực sự có được hệ thống. Tôi dừng xe lại. Tô Huyền hoảng sợ nhìn tôi. Chuyện gì đã xảy ra? Cho bạn một thứ tốt. Tôi lấy 2 que kem ra khỏi túi bên ba lô. Khoảnh khắc Tô Uyển nhìn thấy mắt đều sáng lên. Thời tiết trên 50 độ có thể ăn kem que. Đừng nói về sự xa hoa. Bạn lấy đâu ra vậy? Tôi đã thay đổi nó. Tôi chỉ có thể tùy tiện tìm một cái cớ. Tô Uyển còn muốn hỏi. Tôi nhét kem vào miệng cô ta. Tô Uyển lập tức cúi đầu vui vẻ ăn kem que. Tôi lái xe với một cây kem trong miệng.
Đồng thời đang suy nghĩ về những gì hệ thống vừa nói. Hận thù chỉ đầy đủ một phẩy có được chức năng làm mát tự động. Suy nghĩ sâu sắc, kem que vô tình đã bị ăn hết rồi. Đột nhiên Tô Uyển hét lên, cẩn thận phía trước. Một cái phanh khẩn cấp trong tiềm thức của tôi. Giữ yên xe, tôi mới nhìn thấy một người nằm trên đường phía trước, giơ cánh tay lên và vẫy mạnh. Hắn đang cầu cứu chúng tôi nhìn người đó, lại quay đầu nhìn ba lô, thêm một người nữa, nghĩa là chúng ta sẽ mất 1/3 nguồn nước. Dùng cho một người lạ không quen biết. Nhiệt độ cao, tất cả các con sông gần như khô cạn. Nước đóng chai trong siêu thị cũng đã bị cướp hết từ lâu rồi. Nhiệt độ cao súng nước chắc chắn đáng giá hơn vàng. Khi tôi đang do dự, Tô Uyển mở miệng nói, chúng ta cứu hắn đi, hắn sắp chết rồi. Tôi ngạc nhiên quay đầu nhìn về phía Tô Uyển, bạn chắc chứ? Theo lời hắn, chúng ta sẽ cho nó 1/3 nguồn nước. Chúng ta tiết kiệm một chút là được rồi. Đó là một người. Tất cả nguồn nước trên xe, hầu hết đều là của Tô Uyển. Tôi cũng không thể từ chối, chỉ có thể gật đầu đồng ý. Vậy bạn đợi tôi nói xong nhé. Tôi lái xe xuống. Ra khỏi xe, một cơn sốt quét qua toàn thân ngay lập tức. Mặc dù sẽ không lập tức bị nướng chết, nhưng nếu không có nước thì cũng chịu được nhiều nhất là nửa ngày. Nóng quá, tôi không nhìn kỹ. Đỡ người đó lên rồi chạy về phía xe. Tô Song Trà đã lấy ra một chai nước rồi. Người nọ nhìn thấy nước, nhặt nước rồi uống. Chưa uống 2 ngụm, tôi đã giật lấy chai nước. Bạn uống nhiều như vậy có phải muốn chết không? Muốn chết đừng lãng phí nước. Cảm ơn vì đã cứu tôi. Bạn cũng bị bỏ lại sao? Tôi tự nguyện ở lại. Tôi bảo chồng tôi đi trước với 2 đứa con. Nghe được lời này tôi không khỏi cảm khái tình mẫu tử thật vĩ đại. Nhưng không phải ai cũng có. Bạn là một người mẹ tuyệt vời. Không sao, chúng ta cùng đi thôi. Cảm ơn, tôi là Lý Tú Liên. Uống từ từ, chúng ta còn một chặng đường dài. Lý Tú Liên gật đầu, hai người đã nói chuyện. Và tôi tập trung lái xe, đi một đoạn đường. Tôi thấy một trạm xăng phía trước. Vừa lúc xe sắp hết xăng rồi, tôi đỗ xe bên trạm xăng. Tôi đi xuống, tùy tiện đến cửa hàng tiện lợi xe, ở lại trong xe đi. Chú ý an toàn. Dưới nhiệt độ cao, tôi cẩn thận cố lên, sợ trạm xăng sẽ phát nổ. Sau khi thêm dầu, tôi đi thẳng về phía cửa hàng tiện lợi, xem có thể tìm được gì hữu dụng không. Mặc dù chúng ta có nước, nhưng cũng không kéo dài được lâu. Vào cửa hàng tiện lợi, bên trong nóng lắm, nhưng tốt hơn nhiều so với bên ngoài. Ít nhất bên trong túi người sẽ không bị nướng chết. Cửa hàng tiện lợi cũng bị cướp hết. Trên kệ trống rỗng, không gì cả. Tôi thất vọng chuẩn bị rời đi. Đột nhiên tôi nghĩ, cửa hàng tiện lợi thường có một nhà kho, trong đó có con hàng không. Tìm một vòng mới tìm được cửa nhà kho. Đột nhiên phía sau truyền đến giọng nói của Tô Uyển. Có gì không? Sao bạn lại ở đây? Lâu như vậy không đi ra. Chị Tú Liên bảo tôi đến xem. Xong rồi, cô gái ngốc nghếch này bị lừa rồi. Có tiếng xe khởi động. Tôi và Tô Uyển lập tức chạy ra ngoài cửa. Lý Tú Liên một chân ga liền lái xe đi. Tô Uyển trực tiếp đứng tại chỗ, nhìn chằm chằm vào chiếc xe đi xa. Bây giờ bạn hiểu sao tôi lại để bạn ở lại trong xe. Tôi xin lỗi, tôi không nên để bạn cứu cô ta. Mặc dù tôi tức giận, nhưng vẫn kiên nhẫn nói với Tô Uyển. Bạn tốt bụng, nhưng bây giờ tình huống đặc biệt, mọi thứ đều phải để mắt đến. Giờ xe đã biến mất, nước và thức ăn cũng hết. Chúng ta đến nhà kho xem đi. Tô Uyển lặng lẽ đi theo phía sau tôi. Môi trường nhiệt độ cao chúng tôi đã ướt đẫm rồi. Đẩy cửa nhà kho, bên trong lập tức một luồng gió lạnh thổi tới, làm cho tôi và Tô Uyển đều tinh thần mấy phần. Tô Uyển ngạc nhiên ngẩng đầu nhìn vào bên trong. Ở đây mát quá. Nhà kho để bảo quản hàng hóa lâu dài, vật liệu xây dựng tương đối đặc biệt, cho nên có thể cách nhiệt độ cao. Nếu xe không bị đánh cắp, chúng ta có thể ở trong đó. Loại nhà kho này chịu nhiệt tối đa là 60 độ, vài ngày nữa cũng không ở đây được. Lời nói chưa rơi, tôi nhìn thấy thứ gì đó ở góc tường, được bao phủ bởi một tấm bạt, đi qua và nhấc tấm bạt lên. Một hộp nước khoáng và một hộp bánh quy ở góc. Sao còn có một hộp nước nữa? Hai khả năng, một là có người trốn, không biết vì lý do gì mà không lấy đi. Một loại khác không ai phát hiện ra. Bây giờ có vật tư sinh tồn. Tiếp theo phải làm gì? Trong khi nhà kho này vẫn có thể cách nhiệt. Nghỉ ngơi đi. Chờ buổi tối nhiệt độ giảm xuống, chúng ta đi bộ. Không được. Tôi quay người ngồi xuống dựa vào bức tường lạnh lẽo. Giờ chúng ta không có xe. Nhiệt độ cao lại tiếp tục tăng. Nhiệt độ có thể lên tới 80 độ trong vòng chưa đầy 3 ngày. Đến lúc đó chỉ có thể chờ chết. Chúng ta phải tiếp tục đi về phía Bắc để có hy vọng sống sót. Tô Uyển nghe xong lời tôi nói, bất đắc dĩ ngồi bên cạnh tôi. Chúng tôi nhanh chóng ngủ thiếp đi trong một thời gian ngắn mát mẻ. Chờ sau khi tỉnh lại đã là buổi tối rồi. Tôi và Tô Uyển cẩn thận đi ra ngoài. Bên ngoài tối đen, nhiệt độ cao đã khiến hầu hết các nơi mất điện. Không có tín hiệu, điện thoại cũng trở thành công cụ chiếu sáng. Tô Uyển và tôi gói nước và bánh quy bằng vải chống thấm nước. Tôi xách nước, cô ta xách bánh quy. Hai người như vậy trong đêm tối, đi về phía Bắc với hy vọng sống. Tô Uyển đi phía trước. Dưới ánh sáng điện thoại di động, Tô Uyển đi bộ mông vặn vẹo. Ngay lập tức một ý nghĩ tồi tệ xuất hiện trong đầu tôi.
Tô Huyền, mong cậu lại to rồi. Sau này ai cưới bạn nhất định có thể sinh con trai. Đừng có trêu chọc tôi nữa. Quả nhiên, giây tiếp theo một giọng nói vang lên. Hệ thống nhắc giá trị thù hận cộng 1. Giá trị thù hận đầy đủ 20 có thể nhận được một chiếc xe dầu ngựa. Nghe nói có thể lấy xe, mắt tôi lập tức sáng lên. Tô Huyền chỉ có thể ủy khuất bạn rồi. Tô Huyền thấy tôi nhìn chằm chằm vào cô ấy với nụ cười Hắn xấu. dừng bước, bực bội nói bạn đi phía trước. Tôi không muốn bạn đi phía trước. Mông to Tô Huyền nhấc chân đá vào tôi. Tôi vừa trốn vừa nói về mông to. Âm báo hệ thống liên tục vang lên. Kết giá trị cộng thêm một dấu cộng một dấu cộng một dấu cộng 1. Đến 18 rồi. Tôi lại thử hét lên một câu. Hệ thống không phản ứng. Tôi tự nhủ một câu không có ý nghĩa. Tô Huyền cũng không để ý đến tôi tự nữa. Mình đi phía trước. Chúng tôi dừng lại và đi tất cả các cách cho đến khi trời sáng. Nhiệt độ bắt đầu tăng lên. Nhiệt độ bắt đầu tăng lên. Tôi tìm một chỗ nghỉ ngơi đi. Đi ra phía trước xem đi. Tìm một nơi để tránh nắng nóng. Tôi và Tô Huyền lại đi một đoạn đường. Tô Huyền vẫn vùi đầu đi bộ, không tìm thấy tình huống phía trước. Tôi nắm lấy Tô Huyền, kéo cô ta đến một chiếc xe bị hỏng bên cạnh. Có chuyện gì vậy? Bạn xem chúng tôi gặp người quen cũ rồi. 50 dặm phía trước, hai người đàn ông che kín mặt đang kéo một phụ nữ ra khỏi xe. Người phụ nữ chính là Lý Tú Liên. Đó không phải là xe của chúng ta sao? Thấy chưa? Bị quả báo rồi. Lý Tú Liên bị bạo lực kéo lê trên mặt đất, chân liên tục giãy giụa. Một trong những người đàn ông có chút thiếu kiên nhẫn. Theo Lý Tú Liên bụng dưới là 2 chân. Sau đó hai người đàn ông nhảy lên xe và chuẩn bị rời đi. Lý Tú Liên thấy vậy chịu đựng đau bụng dưới bò lên. Để lại cho tôi chút nước, nếu không tôi sẽ chết. Lý Tú Liên nắm lấy cửa xe, miệng không ngừng cầu xin. Giây tiếp theo, một bàn tay trong xe bắn vào trán Lý Tú Liên là một phát súng. Nhìn thấy cảnh này, tôi và Tô Huyền đều bị sốc. Tô Huyền trực tiếp bị dọa đến hét lên một tiếng. Tôi vội vàng bịt miệng cô ta, nhưng đã quá muộn. Hai người đàn ông kia trực tiếp xuống xe, vượt qua Lý Tú Liên đã chết, đi thẳng về phía chúng tôi. Tô Huyền sợ hãi cuộn tròn, tim tôi sắp nhảy ra rồi. Nhìn xung quanh, ngoại trừ cái xe phế liệu mà chúng ta đang trốn, chỉ còn lại một miếng gạo bên đường. Nhưng hai người đó có súng. Chúng ta chạy nhanh hơn nữa cũng không thể nhanh hơn đạn. Bước chân càng ngày càng gần, tôi và Tô Huyền căng thẳng không dám thở. Đột nhiên 2 tiếng thì thầm vang lên. Vài giây sau một người đàn ông mặc đồng phục cảnh sát bước ra từ cánh đồng lúa. Người đàn ông nhìn tôi và Tô Huyền một cái, sau đó giơ súng đi về phía hai người bị đánh ngã. Đừng cử động nữa, tôi bắn rồi. Tôi và Tô Huyền run rẩy bước ra ngoài. Hai người vừa rồi, một người đã bị bắn chết rồi, một người không bị trúng đạn. Tên tôi là Ngô Minh, là cảnh sát ở đồn cảnh sát. Cảnh sát vũ trang, họ là những kẻ rớt người chạy trốn khỏi đồn cảnh sát. Người không bị bắn. Ánh mắt hung ác nhìn cảnh sát vũ trang. Tôi đột nhiên có một tia sáng. Đây không phải là giá trị thù hận gửi đến cửa sao? Bạn nói bạn thật là đồ rác rưởi. Cho bạn cơ hội, bạn đều chạy không thoát. Chỉ số thông minh của bạn còn là tội phạm. Về nhà trồng trọt đi. Tôi nói đầy tục tĩu với người đó. Cảnh sát vũ trang và Tô Huyền kinh ngạc nhìn tôi. Người nọ quả nhiên đem ánh mắt oán hận hướng về phía tôi, đưa tay ra muốn bắt tôi, tránh tôi. Tôi đã giơ ngón giữa vào mặt hắn muốn nhảy lên và rớt tôi. Giây tiếp theo hệ thống nhắc nhở. Quần áo từ tội phạm. Hận thù thuần túy chỉ thêm 100 phần thưởng, đã được sắp xếp để có được một chiếc xe sinh tồn chế độ ở phía trước. Khi tôi phấn khích, sĩ quan tỏ ra dũng cảm với người đàn ông đó. Tô Huyền trừng to mắt mở to miệng không nói được lời. Trái tim tôi run rẩy, nhìn về phía cảnh sát. Nhìn hắn vẻ mặt lạnh lùng. Hắn chắc chắn không phải cảnh sát, mắt hắn quá lạnh. Không phải cảnh sát nên có. Sĩ quan làm như vậy không tốt sao? Cảnh sát vũ trang hơi sửng sốt, thay đổi khuôn mặt cười ngay lập tức. Bây giờ ngày tận thế đã đến, loại người này không chết không biết sẽ phạm bao nhiêu tội ác. Hơn nữa bọn họ vốn là tử hình. Tô Huyền muốn nói chuyện, tôi vội vàng nắm tay cô ấy. Sĩ quan nói đúng, vậy đi thôi. Sĩ quan, cất súng đi, đi thẳng lên xe. Người này không đúng, cẩn thận đấy. Vài giây sau, viên cảnh sát lại xuống, bởi vì xe bị hỏng rồi. Sĩ quan mang theo nước và thức ăn trên xe. Ba chúng tôi đi bộ. Không đi được bao xa, sĩ quan Ngô quay đầu lại hào hứng gọi các bạn xem. Phía trước có một chiếc AV, tôi giả vờ cũng rất phấn khích, vội vàng đồng ý quả tốt. Mau đi xem có thể lái được không? Đi đến bên chiếc xe, cảnh sát vui vẻ nói chuyện. Sau đó anh ta mở cửa xe và bước lên ghế lái, cố gắng đánh lửa. Đã thử vài lần, sĩ quan bị lạc bước xuống. Trong lòng tôi nghi ngờ, có phải là xấu không? Không nên. Hệ thống làm sao có thể thử một cái bị hỏng? Để tôi thử. Khi tôi ngồi vào ghế lái, xoay chìa khóa, xe sẽ khởi động thuận lợi. Xe này còn được công nhận không? Chết tiệt, tại sao bạn lại làm thế? Có lẽ may mắn. Sĩ quan gật đầu, mở cửa xe và đi vào trong xe. Bên trong rất sang trọng, mọi thứ. Không hổ thẹn là sinh tồn tận thế. Điều quan trọng nhất của xe là có điều hòa. Tô Huyền nhìn bóng lưng của viên cảnh sát vũ trang, nhớ lại những gì tôi đã nói, chọn ngồi vào ghế phụ. Tại sao bạn ngồi phía trước?
Tô Huyền sửng sốt, không biết trả lời thế nào. Tôi lái xe dễ bị phân tâm, bảo cô ta để mắt đến tôi. Sĩ quan lên tiếng, sau đó quay lại đi tắm. Tôi cũng cảm thấy hắn không giống cảnh sát. Hắn chắc chắn không phải. Càng dành nhiều thời gian với anh ấy, càng phát hiện trên người hắn không có khí chất của cảnh sát. Lời nói và hành động cũng không có sự cảnh giác và nhạy bén của cảnh sát. Cảnh sát vũ trang tắm xong, ngã xuống ghế sofa và ngủ thiếp đi. Trên đường đi, thành phố vốn phồn hoa đã sớm biến thành hoang vu. Nhìn đi, sức nóng thiêu đốt nhấn chìm toàn bộ màu xanh lá cây, chỉ còn lại sự huy hoàng và tuyệt vọng vô tận. Chúng tôi lái xe suốt, lái xe 2 ngày. Đêm thứ 3, chúng tôi đỗ xe bên đường để ăn. Các bạn có nghe thấy không? Tôi và viên cảnh sát nhìn nhau, cảnh giác ngay. Bên ngoài xe có tiếng động nhỏ, giòn. Sĩ quan rút súng ra và đứng bên cạnh cửa xe. Tô Huyền đứng sát phía sau tôi cảm thấy tay cô ấy hơi run. Tiếng động đột nhiên dừng lại. Giây tiếp theo, mấy tia sáng mạnh xuyên qua cửa sổ xe. Người trên xe, các người bị bao vây rồi, tự xuống đi. Tôi hơi nhíu mày, đây là bị cướp. Tôi nhìn về phía cảnh sát, hắn vẫn không có động tác. Không ai trong chúng tôi dám phát ra tiếng động. Im lặng vài giây, người bên ngoài lại hét lên, cho các bạn 3 giây, không xuống thì chúng tôi sẽ làm. Lời nói vừa rơi, bên ngoài xe vang lên tiếng la hét. Họ nói có ít nhất 7-8 người đi xuống đi. Có quá nhiều người trong số họ, chúng ta không có cơ hội. Tôi an ủi Tô Huyền không sao, sau đó từ từ mở cửa và đi xuống. Quả nhiên bên ngoài xe có 10 mấy người áo đen, bọc chặt, cầm dao dựa trong tay. Xe này đẹp đấy, đưa chìa khóa đây. Chìa khóa ở trong xe. Anh, có chìa khóa thật. Anh Hổ nhìn tôi một cái, rồi ngồi vào ghế lái. Đúng như mong đợi, hắn thao tác một chút, xe không khởi động. Hắn tức giận đập vỡ vô lăng 2 cái, ra khỏi xe. Anh Hổ vừa định đưa tay đánh tôi, đột nhiên ánh mắt bị Tô Uyển hấp dẫn. Trong ánh mắt lóe lên ánh sáng tục tĩu. Khốn kiếp, cũng là phụ nữ, tại sao đối xử tệ bạc như vậy? Em gái này. Hắn muốn đưa tay chạm vào Tô Uyển. Tôi có thể khởi động xe, trên xe có nước và thức ăn, ngoài ra còn có điều hòa không khí. Trong ngày tận thế này, ở ngoài thêm 1 giây cũng là tra tấn. Hắn nghe thấy tiếng nước và thức ăn, quay mắt về phía tôi. Nếu bạn không khởi động xe, tôi sẽ giết bạn, sau đó cướp bạn của bạn. Tôi cắn răng, cố nén cơn giận trong lòng, ngồi vào ghế lái. Nếu vặn nhẹ nhàng, động cơ phát ra tiếng nổ. Ở đâu ra tà môn như vậy? Khi những người khác nghe thấy tiếng xe khởi động, tất cả đều hào hứng nhảy lên xe. Tôi nhìn cảnh sát vũ trang và Tô Uyển, báo hiệu cho cảnh sát vũ trang bảo vệ Tô Uyển. Viên cảnh sát vũ trang gật đầu. Sau đó tôi theo lệnh của anh Hổ, lái xe vào một tòa nhà bỏ hoang. Ra khỏi xe, chúng tôi nhìn thấy bóng tối ở góc tường, còn ngồi mấy chục người, hầu hết là phụ nữ và trẻ em. Trong môi trường nhiệt độ cao, xung quanh có mùi chua. Có 5-6 tên da đen cầm đủ loại vũ khí. Có tìm thấy những người từng bỏ trốn không? Người áo đen lắc đầu. Anh Hổ lại đi đến bên cạnh 10 mấy người kia. Các bạn cứ ở yên đây, có ăn có uống, sao lúc nào cũng muốn chạy? Mấy chục người kia dựa vào nhau, trong ánh mắt đầy sợ hãi. Không ai dám nói chuyện. Đột nhiên một giọng nói quen thuộc phía sau tôi nói. Được rồi, đừng làm khó họ nữa. Được. Tôi và Tô Huyền kinh ngạc quay đầu lại. Người nói chuyện lại là cảnh sát vũ trang. Xin lỗi, nói dối các bạn. Ôi không, hầu hết các bạn đều bị tôi lừa. Lúc này tôi mới hiểu, cảnh sát vũ trang này và nhóm người này là một nhóm, và hắn là ông chủ. Tôi đổ mồ hôi, tệ thật, nhấp vào góc dưới bên trái để tải xuống. Chạy trốn cùng bạn gái. Bạn có thể xem toàn bộ văn bản tiếp theo.